dùng hai cây nhôm, thì cái nhôm này nó dẫn điện tốt ha. Và mình chỉ xài đoạn ngắn để ra cái tay kẹp thôi. Đây tiếp thì bữa giờ mình cũng hay làm, hiện tại mình đã phay thử cái tóc bo để mình cầm nắm cho dễ, thử một phút đoạn để mình bo thử coi nó tốt không. Thì mình sẽ dùng cái phíp này, cái phíp này nó sẽ là 40 dày nó 10, dày 10 các bạn. Hiện tại hai cái cây vô của mình sẽ là 10, gần 10 đó. Xài 100V
Đây thì mình sẽ lắp ráp vô. Đây là sợi dây ha, đây là ốc. Thì cái này mình đã lắp vô, mình đã test rồi thì nó vẫn xài được, nhưng mà nó sẽ do nhôm nó dẫn điện cũng yếu, thành ra là nếu mà mình làm cái kẽm 1.5 thì ok, còn nếu mà mình lên kẽm 2 thì cái này nó sẽ nóng và nó sẽ hàng nó sẽ khó dính hơn các bạn. Thì hôm nay mình đã có làm lại bộ đồng này. Đây thì hai cái tay hàng thì mình đã rút nhiệt ra, mình đã làm khác đi một xíu đó. Khi mà mình cưa thì mình sẽ cưa xéo như vậy thì khi siết ốc vô thì nó không bị móp giống như cái cây nhôm này. Và lúc mình khoan á thì mình có kẹp một cái thước vô để mình dựa cái mũi khoan như đây, mình khoan xuống là nó sẽ không có bị lệch ra ngoài đây, cái mặt này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành đắp. Nó béo hơn, mình có khoan một lỗ để mình sọt vô sát với lại cái thành này, sát với cái vào trong này. Thì đây có dán 500 này, dán 500 khi mình bỏ vô thì cái 500 sẽ quét qua cái sensor, thì nó sẽ báo về để nó sẽ đóng điện. Thì cái này mình sẽ xài là xo cố định thôi, mình không có làm cái tăng chỉnh. Khi mình muốn tăng chỉnh thì mình có thể dịch cái vị trí sensor này lên sau, thì lên xa ra thì cái lò xo nó nén mạnh hơn, thì nó tăng cái lực nén lên cái đầu kim.
bay chim ơi chim. Thì bây giờ mình đã làm xong cái tay hàng, thì hiện tại mình cũng muốn làm test luôn, nhưng mà cái video clip nó dài quá thì mình hẹn các bạn sau clip sau. Thì các bạn thấy hay ủng hộ mình, bấm chia sẻ, đăng ký và like cho mình like nhé, để lại một comment để góp ý thêm. Cảm ơn các bạn, xin chào tạm biệt các bạn.